Sau khi máy khởi động lên, tiến hành kiểm tra lại phần cứng một lần nữa. Xem coi card màn hình này có nhận là hoàn chỉnh hay không, hay có dấu chấm than không. Rồi, tiếp tục có dấu chấm than nha cả nhà. Rồi mình mới liên hệ và mình báo tư vấn cho cái người chủ của cái máy này là mình báo là cái máy này đã hấp khô. Và cái con CPU này cũng khả năng là đã hấp khô luôn rồi. Bây giờ mình sẽ thật tâm, mình sẽ chỉ cho cả nhà xem. Cho dù anh em kỹ thuật hoặc khách luôn. Để nhận biết làm sao là máy đã bị hấp rồi. Ví dụ có hấp mà có dấu mỡ á, thì cả nhà thấy rồi, nhìn nó xung quanh đây nó dơ nè, nó có mỡ hàng rồi đó, là mình nhìn là biết ngay. Còn một số mà gọi là thợ cao á, người ta sẽ dùng cái phương pháp là hấp khô. Đã đủ nhiệt độ cháy trì, giờ mình sẽ tắt máy và bóc chip ra. Rồi để em kiểm tra trên mainboard coi. Rồi dấu hiệu bị đứt mạch cả nhà ơi. Cái gì cái main này nó bị chập chờn là đúng rồi đây. Những mạch ngay chỗ này nó bị đứt rồi cả nhà, đứt chân hết rồi. Mình vừa ở trong trình xe ra nhé. Rồi thông qua kênh Trọng Nhân Fit, hiện tại anh này là ở Trà Vinh, gửi cho mình một cái laptop lên để nhờ mình kiểm tra và sửa chữa. Đây đây thùng xốp anh ấy gửi lên. Rồi mình sẽ quay lại quá trình kiểm tra cái máy này cho cả nhà xem nha. Và cái cho anh chủ máy này luôn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đi nhận hàng tiếp đây. Đó, mình đến điểm khác mình nhận nha. Sau khi mình nhận vòng vòng xong mình về thì sẽ kiểm tra cái máy của anh em này. Ok, rồi mình đi thôi. Let's go. Thông qua kênh YouTube Trọng Nhân Fit của mình là có một ông anh ở Trà Vinh và thấy mình có làm một cái laptop Acer Nitro vì lỗi Vega mà mình đóng Vega lại thành công, nên anh ấy đã tin tưởng mình và gửi laptop lên trên mình. Rồi bây giờ mình đã nhận cái thùng hàng về rồi. Ở chỗ mình hiện tại đang mưa nha cả nhà, nếu có ồn thì cả nhà thông cảm. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình khu cái thùng ra để kiểm tra coi anh ấy gửi mình lên cái máy là máy gì. Đó, cả nhà mà gửi qua trình xe thì đóng thùng gì thì chắc cú ha. Là đây là em laptop Acer Nitro. Rồi để mình coi cái mã máy là mã gì. Laptop Acer Nitro A515-54. Rồi bây giờ mình tiến hành kiểm tra máy thôi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình test máy nha cả nhà. Mình mở nguồn. Rồi máy này còn pin. Rồi máy này hiện tại đang lên hình. Màn hình có dấu hiệu chớp chớp nha cả nhà. Mới chớp nhẹ nhẹ nè. Rồi giờ em sẽ kiểm tra phần cứng nha. Đây, hiện tại là đang đánh dấu than nè. Rồi cái driver này đang bị lỗi nè. Đây em gỡ bỏ và xóa nó đi. Rồi để em lấy cái biểu tượng control panel ra. Em vào coi không biết anh này có cài driver chưa. Để em xem thử. Có cài driver nè. Giờ em sẽ gỡ bỏ driver luôn. Rồi đã gỡ bỏ xong. Tiến hành em khởi động lại máy. Rồi em vào phần cứng em kiểm tra lại cái thiết bị phần cứng nha. Đây, driver Vega mình đã gỡ bỏ ra đây. Tiếp đến em sẽ kết nối wifi của em vào. Mở phần mềm Việt web lên. Em vào acer.com. Vào phần hỗ trợ. Trình điều khiển và hướng dẫn sử dụng. Đây em sẽ nhập cái số series máy. Đây, số series máy thì nằm phía dưới đây nha cả nhà. Đó, đây em không để lộ nha. Đây cái chỗ chữ SN nè. Đó, đây là số series máy. Bây giờ em sẽ tiến hành em nhập số series máy vào. Hiện ra đúng thông số máy nè. Đây con này là Nitro AN515-54 nha cả nhà. Em sẽ tiến hành em kiếm driver. BIOS and firmware. Cái này đang em chọn lại là Windows 10. Rồi em kiếm cái driver Vega để em cài đặt lại. Đây GTX 1050 nha cả nhà. Rồi em sẽ chọn một tải về.
Đây em tải về. Sau khi tải xong em sẽ mở thư mục lên, thư mục em tải về rồi tiến hành em sẽ cài đặt cái driver Vega này, chọn vào mục setup, chọn continue. Nè. Quá trình này cả nhà vui lòng chờ đợi trong giây lát nha. Quá trình setup đã hoàn thành, em chọn luôn, đóng đi. Em sẽ mở lên xem có thấy nhận phần cứng chưa. Đây, nhận card màn hình là card đồ họa nha cả nhà. Đây là card Nvidia GeForce GTX 1050. Em sẽ tắt đi. Và sau đó em sẽ reset lại máy nữa. Sau khi máy khởi động lên, tiến hành kiểm tra lại phần cứng một lần nữa. Xem coi card màn hình này có nhận là hoàn chỉnh hay không, hay có dấu chấm than không. Rồi, tiếp tục có dấu chấm than nha cả nhà. Rồi cái này khả năng là do card bị lỗi rồi. Giờ mình sẽ tháo máy ra và kiểm tra coi cái men này bị như thế nào. Xem cái card màn hình này mình có thể cứu được hay không. Nhưng mà tỷ lệ khả năng là mình thấy cái chấm than này mình nhận cũng rất là nhiều máy rồi. Hầu như là do card màn hình lỗi. Sau khi mình tháo ốc hết rồi, bây giờ mình sẽ tách cái mặt đê ra. Đây còn một con mình chưa tháo. Đây, lấy mặt đê lên nhé cả nhà. Đầu tiên là phải rút pin liền, không nói gì hết. Sẵn đây em tháo pin ra luôn. Tháo cái tản nhiệt ra liền, xem cái card này có sửa chữa gì chưa. Đây, dắt quạt tháo ra. Còn đây một cái đây nữa. Xong, em lấy cái tản nhiệt ra nhé. Đây, kiểm tra sơ bộ cùng em nha cả nhà. Ở cả nhà thấy cái góc con chip màu nâu không? Sao cái chip này em nghi nghi là giống như đã có ai tác động rồi á. Tại cái màu nó rất thường, nó rất là trắng. Con CPU bên đây cũng vậy nè. Đây, góc bên đây là còn trắng thấy không cả nhà? Đó. Cái keo bảo vệ còn trắng. Đây hơi ngà ngà. Bên đây vàng nè, bên đây vàng nè. Ừ. Không biết con card này có tác động gì chưa? Để em kiểm tra kỹ coi. Tại có một số anh em kỹ thuật á, xài là gọi là công nghệ là hấp khô á, là để nguyên cái chip vậy là hấp luôn, là không có nại keo hoặc là vô mỡ gì hết. Đó, nên là mà cái màu của cái miếng này nè, cái màu của cái keo nè, nó như nó khác biệt, đúng không cả nhà? Máy này em nghi ngờ quá. Tiếp đến thì em sẽ tháo toàn bộ cái men nè, sẽ rút cái vật cáp màn hình ra. Pin CMOS thì em tốt nhất em để nguyên vào đây. Rồi em sẽ tháo cáp, đây cáp led, cáp chuột, cáp phím, led phím, dắt nguồn, dắt loa, tháo M2 ra luôn. Cáp anten wifi tháo luôn. Giờ em sẽ tháo ốc.
Tháo ốc của men. Hai ba con. Rồi con cáp này nó nằm phía dưới nên em mở cái đầu bên đây nha. Nhấm nhẹ còn ốc không? Đây còn con nè. Rồi giờ em sẽ nhấm nhẹ cái men lên. Ok. Rồi. Em dám chắc là cái con cạc này đã bị hấp khô rồi. Đây em thấy cái chỗ này nè, nó vẫn hở lên nè. Nghi lắm nè. Rồi. Nếu mà này nại nhẹ là cái dấu có dấu hấp rồi. Rồi chính xác nha cả nhà. Vậy là cái em kiểm tra cơ bản là em xác định đúng rồi đó. Là cái máy này cạc này có qua thợ hấp rồi, nhưng mà người ta là hấp gọi là kỹ thuật gọi là hấp khô. Là hấp là không có chế nhựa hoặc tháo keo hết, để vậy là nguyên zin nè. Đó. Cái gì mà những người thợ nào không có kinh nghiệm chuyên về làm men á, là sẽ nhìn không bao giờ biết. Không bao giờ biết là máy này hay không. Đây. Miếng keo đã vàng là đã có tác động nhiệt. Rồi cái thứ hai, keo này nó rất là chắc, nếu mà chúng ta mới tháo lần đầu á, là rất là cứng, chứ không phải đơn giản như vậy chúng ta thọc nhẹ lại ra đâu. Cái thứ hai á, là chỗ này nó rãnh nè, không, cái nhà nó ẩn nè, là giống như có người đã tháo ra rồi. Đó. Rồi bây giờ em sẽ chụp hình em báo lại cho cái chủ máy này thôi. A few minutes later. Rồi mình mới liên hệ và mình báo tư vấn cho cái người chủ của cái máy này, là mình báo là cái máy này đã hấp khô, và cái con CU này cũng khả năng là đã hấp khô luôn rồi. Bây giờ mình sẽ thật tâm mình sẽ chỉ cho cả nhà xem, cho dù anh em kỹ thuật hoặc khách luôn, để nhận biết làm sao là máy đã bị hấp rồi. Ví dụ có hấp mà có dấu mỡ á, thì cả nhà thấy rồi, nhìn nó xung quanh đây nó dơ nè, nó có mỡ hàng rồi đó, là mình nhìn là biết ngay. Còn một số mà gọi là thợ cao á, người ta sẽ dùng cái phương pháp là hấp khô, đó là không dùng mỡ gì hết, để keo vậy luôn người ta hấp, nó để giữ cho keo zin, nên mình nghĩ là chip zin. Nhưng cái nhà xem nè, nãy như ban đầu đã nói đây, keo đây vàng ha. Đây zoom cận cảnh cho cả nhà xem. Đây góc này vàng, góc này vàng, góc này vàng, góc này vàng. Cả nhà chú ý giùm em cái viền trắng ở chỗ này không, là lúc mà hấp con nhiệt khô nóng lên á, thì cái này nó con CU này nó hở ra, cái keo này hở ra, nó làm có một cái đường nứt nè, đó, nứt găng nè. Trên đây cũng có nè, bên đây cũng có nè, bên đây cũng có nè. Đó. Bên đây luôn cũng vậy luôn. Rồi và đây cũng là một cái laptop Acer Nitro. Đó, con này bị lỗi Vega, mình đã bóc Vega ra rồi. Đây con này con CU nè, đây mình có bóc Vega thì nhiệt độ nó có ảnh hưởng nè, nhưng mà nó có ảnh hưởng thì nó cũng không có vàng như cái men bên đây. Đó, mình để cho cả nhà so sánh nè. Đó, cả nhà thấy không, hai cái màu khác biệt không. Đó. Đây là keo đã hấp rồi nè, nó màu vàng nè, còn đây keo mình chưa hấp nè. Đó, thấy không, keo nó còn màu trắng. Đó, dưới đây góc dưới đây á, thì nó hơi vàng vàng, là do ảnh hưởng cái nhiệt á. Từ bữa mình bóc con chip Vega này ra thì nhiệt nó hơi nóng, nó phà ra, nhưng mà ở đây nó chỉ hơi vừa vừa hà, chứ nó đâu có vàng như cái con này luôn, thấy không cả nhà. Đó, cả nhà thấy nó vàng luôn không. Đó, con trên nó hơi vừa vừa hà. Đó, còn cái keo zin nó là trắng vậy nè, nó trắng đục vậy nè, nó không có ố vàng nha cả nhà. Rồi đây là bí quyết của mình, kinh nghiệm của mình bao nhiêu năm nay mình làm, mình nhận biết bằng qua cái con mắt đó. Mình giờ mình sẽ hướng dẫn lại cho cả nhà, để cho cả nhà biết là tỷ lệ Vega này của dòng Acer này là Vega GTX 1050, 1650, 3050, 3060. Đó, mình đã làm qua hết rồi. Và những cái dòng mà tình trạng mà bị chấm than này là tỷ lệ là do con Vega này lỗi nha cả nhà. Hầu như là mình đã có hấp lại cũng mấy lần rồi, nhưng mà cũng không thành công. Và đối với con này bây giờ anh em nhờ của mình coi gán cứu giúp lại giùm, giữ coi con là máy có Vega. Ví dụ mà cả nhà không muốn xài Vega thì máy này tắt Vega đi, chúng ta chuyển qua card on board chúng ta xài thì vẫn bình thường. Còn muốn ngon nữa thì chuyển card on board luôn, chuyển card trên main nha. Còn trong Windows chúng ta chỉ cần là disable cái Vega là được, nhưng Windows Update thì lâu lâu có thể nó mở ra lại. Còn nếu trên main thì mình cắt ra luôn thì nó sẽ không hoàn toàn. Đó, Win Update cỡ nào up thì nó cũng nhận card on board thôi. Đó là on board là card của con trong CU của mình nè. Đối với main này bây giờ mình sẽ tiến hành mình bóc cái con Vega này ra.
Rồi mình sẽ tiến hành mình làm chân đóng lại xem như thế nào ha. Cầm màn hình này mình để sang một bên nha, pin CMOS mình tháo ra luôn, mình sẽ tháo ra luôn, tháo ra. Tiến hành mình sẽ tháo cái keo của chip. Sau đó bây giờ mình sẽ đưa lên máy đóng chip, mình bóc cái con chip ra này ra nha. Đã đủ nhiệt độ cháy trì, giờ mình sẽ tắt máy và bóc chip ra. Ok nha cả nhà. Đây, chip card màn hình của mình đây. Đó, thấy có cái dấu gì rồi? Dấu gì đen đen đứt mạch hay rồi? Rồi để em kiểm tra trên mainboard coi. Rồi, dấu hiệu bị đứt mạch cả nhà ơi. Như vậy cái main này nó bị chập chờn là đúng rồi. Đây. Những mạch ngay chỗ này nó bị đứt rồi cả nhà, đứt chân hết rồi. Rồi, sau khi bóc chip ra, bây giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh những cái chân chì này đi. Mình dùng mũi hàn ha, mình vuốt cho sạch những cái chân chì hết. Rồi để mình coi coi những cái chân nó bị đứt, những cái chân nó có quan trọng hay không. Với chân này dính dơ quá. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cho sạch sẽ đi. Mình sẽ làm chân lại. Sau đó mình sẽ bôi lại một lớp mỡ nha cả nhà. Mình sẽ làm sạch cái chân chì thêm một lần nữa. Bôi thêm một lớp mỡ cho nó dễ dính chì. Sau đó mình sẽ lấy cái dây hút chì nha cả nhà. Mình sẽ hút những cái chân này cho nó bằng hết. Tiếp đến là vệ sinh. Vệ sinh là phải cho sạch sẽ. Cho bây giờ mình làm cho nó dễ nhìn thấy hơn. Giờ sẽ kiểm tra những cái chân đứt này, những cái chân này có quan trọng hay không. Quay cận cảnh cho cả nhà xem. Những cái chân màu sậm sậm ở trên đó, cái này là nguyên nhân là do cái đứt cái chân mạch rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra nha. Thông qua bo wheel của cái mainboard này. Đó, đây là mainboard, đây là bo wheel. Để em kiểm tra những cái chân mà bị đứt trên mạch main nè. Là những cái chân này trên ký hiệu trên bo wheel là NC. NC là những cái chân này là không sử dụng tới nha cả nhà. Ví dụ chân nào có sử dụng tới đây nè, ví dụ đây là mát nè. GND là mát. Ok, nó sẽ ghi hết. Đây, GCPU đây. Đó. Và đây là GPU đây. Ừ. Những chân nào có nhiệm vụ thì nó sẽ ghi hết, còn những chân này không có nè, NC là trống nè. Vậy là mừng rồi cả nhà ơi, không sử dụng và không có tác dụng gì hết. Sau khi mình làm vệ sinh sạch cái chân bên bo, tiếp đến mình sẽ làm sạch chân chì bên cái con chip này ha. Mình sẽ làm sạch chân chì, mình sẽ làm chi bi lại. Mình bôi một lớp mỡ vào. Ừ. Cái này thì bôi cũng hơi nhiều nhiều một chút, cho nó cái độ chảy chì nó tốt hơn. Bây giờ sẽ gạt những cái chì ghim trên cái con chip này hết. Đó, mình bỏ chì này hết, mình sẽ làm chân mới lại. Đã tốn công tốn điện thì bóc ra phải làm chân lại cho nó ngon lành. Vẫn là dùng cái dây rút chì tiếp nha. Đó, sẽ rút cho sạch những cái chân chì này đi. Bây giờ mình sẽ vệ sinh cho sạch nha. Đó, cho sạch những mỡ hàng hết. Làm cái gì cũng vậy. Làm xong là vệ sinh liền cho nó sạch. Rồi mặt bên đây mình cũng vệ sinh luôn. Đó, dính mỡ hàng nhiều quá. Ba mỡ nó dính vô cái móng tay quá trời luôn. Làm này bởi vậy là không bao giờ cái tay sạch sẽ được. Thứ hai là bóc xăng thường xuyên với cái da tay nó khô ran cả nhà. Rồi bây giờ mình sẽ vệ sinh cho sạch sạch nha. Vệ sinh cho thật sạch sẽ. Video này chắc cũng có thể là khá là dài cả nhà. Đó. Cả nhà chịu khó xem hết video nha, đừng tua nha. Đây này mình làm là mình chia sẻ hết lòng. Đó, mình chia sẻ thật tình.
Và nếu cả nhà xem kênh của mình thấy hữu ích thì cả nhà nhấn bình luận vào số 1 cho mình biết. Nếu video này chưa hay, chưa hấp dẫn thì cả nhà nhấn số 2 cho mình. Và để lại cái ý kiến đóng góp để cho mình cái kênh mình càng ngày càng phát triển và hoàn thiện hơn. Chia sẻ rộng rãi đến mọi người. Từ người dùng cho tới anh em thợ. Mục đích của mình lập kênh này là chia sẻ thôi. Rồi đây là 1650. Giờ mình sẽ tiến hành. Mình lựa cái lưới. Đó, đây là khung lưới để mình chuyên làm đóng CU. Đó, tất cả CU các đời, các hệ, các loại chipset. Đó, CU các loại. Rồi, đây. GTX 1650. Rồi viết đầu óc của em quá tệ rồi. 1650 và 1050, hai cái chân nó khác nhau. Nó đã đóng rồi, bây giờ thì không nhớ. Hết chuyện lấy cái lưới 1060 này làm cho 1050. Cuối cùng nó bị chịch nhiều chân. Làm đã tiến hành. Em đã cạo bỏ lại như ban đầu hết rồi. Đó, tẩy những cái chì cũ hết rồi. Rồi em tra cái con cạc này giống như những con cạc của những cái đời trước em đã từng làm rồi. Đó, đây những con cạc. Đây là những cái lưới ngày xưa thường làm đây. Đó, anh em nào làm nhiều là biết. Đó, đây là chip cầu bắc của dòng Core 2 nè, laptop nè. Rồi đây là chip nam của dòng G945, G31, G41 rồi nè. GB nè. Đất nữa nè. Này chipset nè, HM65 nè, Core i thế 22 nè. Đây chipset của dòng Core 2 nè. Chip bắc đời cũ nè. Chip bắc G945 nè. Đó nè, những anh em nào nhớ được cái lưới này không? Kỷ niệm nếu anh em làm kỹ thuật đóng chip. Những lưới kỷ niệm là này một cái nè, kỷ niệm là hai cái nè. Lưới này thấy giống giống nè, để sang bên đây. Rồi lưới Core i thế 21. Đó. Rồi lưới GB này cũng là một trong những dòng kỷ niệm nè. Cái này cũng giống nè. Em coi mã coi. N13B. Số lỗ coi. Ui, hai thằng này là một cái bự hơn, một cái mỏng hơn. Im rồi. Em sẽ cho nó qua cái hộp này. Cái hộp này là hình như là cũng bèo gì cũng 5-6 năm rồi. Chưa có khui ra luôn. Đó, giờ mình sẽ canh cái lưới này có đúng không. Chứ em thấy là giống rồi đó. Ok. Trùng khớp hết cả nhà ơi. Đó, trùng khớp tất cả chân bi hết. Cái lưới này bị dảnh cả nhà ơi. Dảnh quá. Lưới bị dảnh rồi. Lưới này tương đối là ok hơn cả nhà. Đó, nó ít có dảnh hơn cái lưới kia. Nó xuống sát hết rồi. Còn cái lưới này nó dảnh quá. Bây giờ sẽ đổ bi lên một lần nữa. Đó, lần này là chắc cú luôn nha cả nhà. Lần này là đúng lưới rồi nha. Không sợ sai sót nữa nha. Vì cái lưới này có mấy năm nay luôn mà không hay không biết luôn. Em vừa tính lên mạng em coi cái lưới để đặt, cái cuối cùng em thấy nó cái mã này lạ, em nhớ chực cái mã này hình như mình có rồi. Không nhờ cái chân chip nó xài trùng luôn. Nhiều khi những cái đồ mình có rồi mà mình cũng không hay cả nhà. Nhiều khi những linh kiện những IC em đặt rồi quay qua lại em nhớ không có, cái em thấy lạ cái em đặt tiếp. Sau này dùng mở ra thấy trùng tùm lum luôn. Rồi giờ kiểm tra là những chì bi nào thiếu. Chỗ này nó dư một bi này em sẽ lấy một bi ra. Rồi bên đây thiếu này em sẽ để cái bi này qua luôn. Rồi rớt đâu rồi? Gấp để lại. Giờ thì kho chì vào thôi. Đem vịnh cố định cái con chip lại. Cuối cùng cũng đã xong. Đó, làm hoàn thiện các chân bi hết nha cả nhà. Đó, đều đủ hết ha. Giờ em sẽ tiến hành em cho vào mainboard và em đóng lại thôi. Sau khi mình đã đóng con chip card hình vào trong mainboard rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình gắn tạm vào máy để mình test thử xem như thế nào nha cả nhà. Mong là kết quả được tốt đẹp. Gắn tạm thôi.
Gắn dây cáp màn hình vào nè. Mình sẽ gắn cái tản nhiệt vào nè. Mình quên gắn cái đế rồi. Mở ra. Sẽ gắn cái đế ốc. Không đế này sao dạng ốc. Rồi, để men vào đúng chắc vào vị trí chân ốc ha. Mình bắt tạm trước một con. Rồi gắn cái tản nhiệt vào. Gắn cái dắt quạt luôn. Rồi, đây ốc của tản nhiệt. Mình bắt vô tạm 2 con chéo hai bên thôi. Bên đây tương tự cũng vậy luôn. Gắn gam vào. Gắn cái dắt nguồn DC vào. Gắn bàn phím vào. Sẵn gắn con chuột con đi. Chung mình tự tin rồi đó. Mình thấy mình tự tin rồi đấy. Đó, dây cáp anten wifi cẩn thận nha, để nó chạm vô trong main làm mệt nữa. Bây giờ em sẽ tiến hành em cấp nguồn vào cho máy. Ok, máy lên hình nhé cả nhà. Ok, good, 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 good. Bây giờ sẽ tiến hành em rút nguồn ra. Em gắn cái M2 vào test nha. Quá đóng con cạc còn lên hình cả nhà ơi. Mừng quá cả nhà ơi. Em sẽ tiến hành em cấp nguồn vào. Kích nguồn. Ok, lên hình nha cả nhà. Đó, máy tiến hành vào Windows. Bây giờ hồi hộp và chờ đợi thôi. Bây giờ em nói cả nhà rồi, em tự tin lắm nên em gắn con cấp chuột sẵn. Rồi, chấm than không nào, chấm than không nào. Ok, không chấm than nha cả nhà. Rồi, thành công nha cả nhà. Ok, thành công. Giờ muốn chắc, bây giờ em sẽ khởi động máy lại. Đó. Thông thường khởi động tới, khởi động lui thì nó sẽ nhận hay không nhận thì nó sẽ phát hiện ra. Nhiều khi nó mới ban đầu mình mở lên nhận. Cái em tắt máy đi, mở lại nó không nhận. Đó, tình trạng ban đầu nó cũng của anh em báo cũng vậy đó. Đó. Nhưng mà sau khi em làm con chip card lại là em thấy tự tin rồi nhé cả nhà. Tự tin hơn hẳn nha cả nhà. Đó. Ok, very good. Bây giờ em sẽ tiến hành. Em tắt máy và em coi cái tản nhiệt em vô keo lại. Rồi em test cái con card màn hình này coi có ổn không nhé cả nhà. Bây giờ em sẽ gặp máy lại. Em tháo M2 ra. Tháo lại cái tản nhiệt. Đây dắt quạt. Tháo ra lại. Em sẽ lấy cái tản nhiệt ra nha. Dở lên từ từ nhé cả nhà, keo nó hết. Rồi đây chứng tỏ là đây có keo tản nhiệt nè. Nhưng mà đây nó không dính nè. Thấy không cả nhà? Đó, vậy là cái độ này nó bị hở nè. Rồi bây giờ em sẽ rút ra đi, rồi em sẽ vừa làm và hướng dẫn cả nhà. Cái này cũng là cái quan trọng để cái tỷ lệ con chip card màn hình của mình nó có bền hay không. Có dễ hay lỗi hay không là do nguyên nhân này đây. Đây, cái gì cũng phải từ từ. Đây em sẽ vệ sinh sạch cái keo tản nhiệt ở chỗ này ha. Rồi, và bên đây con CPU nè, vệ sinh luôn. Để hòm vô keo mới. Keo này trên con CPU này là keo hiện tại keo chế trong máy này là keo thường. Keo cái dành cho PC rồi đó. Hoặc là những máy đời thấp á. Còn những máy dòng cao này, mấy cái máy cái đồ họa này keo phải chất lượng cả nhà ơi. Rồi đây. Và những cái miếng tản nhiệt của cái con chip RAM nè, nó banh hết rồi. Nó mẹ hết nó cũng có dính gì đâu. Nó không có dính được gì hết trơn á, mà nó cũng không dễ nhiệt gì luôn.
Giờ em sẽ tiến hành em cũng tháo ra luôn, sẽ cạo bỏ nha cả nhà. Nó hư hết rồi, nó không có tác dụng gì hết. Giờ em sẽ vệ sinh sạch luôn. Vệ sinh cho sạch sẽ luôn, không còn dính miếng keo nào hết. Đây, của bên CU em cũng lau chùi luôn. Mình sẽ tiến hành mình cắt cái miếng điểm để mình chim vô cho cái con gam này. Đó, cho nó tản nhiệt tốt. Mình thay miếng mới rồi mình đá canh vô, nó đã khớp hết rồi cả nhà, nó sát hết, tản nhiệt tốt. Rồi, đây con cáp này nằm mặt dưới nên mình gắn vào trước đi, cái này là dễ quên lắm. Đúng vị trí rồi phá ngàm lại, vào keo tản nhiệt cho em ấy. Đó, vô keo đạt đạt chất lượng chút xíu nha cả nhà, một lượng vừa đủ. Lấy cầm màn hình lên. Đó, cho men bo vào. Đó, cho vào đúng vị trí. Rồi mình sẽ tiến hành mình vặn ốc men lại, gắn dây cáp màn hình vào, sau đó nè mình gắn dắt lo nè, báo led nè, cáp chuột nè. Rồi đè đúng vị trí sát, phá ngàm lại, cáp bàn phím, mở cái ngàm ra, cho cáp vào, phá ngàm lại. Rồi dắt DC, đây cái dắt lo bên đây. Chỗ xa xa dễ quên lắm. Cáp led bàn phím, em card wifi. Ừ. Cái này dư làm gì, mình để dưới đây luôn đi, cho nó tản nhiệt card wifi luôn. Ừ. Có đụng không? Không đụng mà cả nhà. Thì em gấp đôi lại. Ừ. Im luôn. Đây, ốc em ấy đây. Nhấn dây cáp anten vào luôn. Màu trắng, màu đen. Mình sẽ cho cái tản nhiệt vào. Ừ. Canh vào đúng vị trí, hạ xuống, sẽ gắn tạm vô cho cố định vị trí nha. Ừ. Sau khi cố định vị trí, một là chúng ta siết xéo, hai chúng ta siết theo hãng. Hãng số 1 nè, số 2 nè, số 3 nè, số 4 nè, đây số 5 nè, 5 nè, 6 nè, 7 nè. Rồi giờ mình siết cứng vừa tay nha cả nhà. Nhớ gắn cái jack fan nha, tránh thôi nóng máy. Này của khách 2 cây gam thì gắn lại 2 cây gam. Đây cái M2 này nãy nằm phía ngoài, M2 này nãy nằm phía trong. Ok, để đúng vị trí. Cáp này mình chưa gắn nè, hèn chi nói quên quên thiếu thiếu gì. Rồi gắn vào cho đầy đủ. Ok, khóa ngầm lại, gắn lại M2. Ừ. Vặn ốc lại thôi. Con ốc trắng này là của cái quạt tản nhiệt. Hồi sớm hình như là có 2 con. Đó, 2 con góc này. Bên này thì có miếng này nữa cả nhà. Còn cục pin gắn luôn. Mình gắn cái jack pin vào luôn. Sau đó lật máy.
Chích nguồn. Rồi mình ghim sạc vào luôn. Mới đang chạy vào trong Windows nha cả nhà. Bây giờ em sẽ xem kiểm tra lại coi card màn hình này còn báo gì không. Thấy vậy là ngon đó. Ok, hết chấm than nha cả nhà. Im im. Rồi em mở phần mềm GPU dắt ra thử coi. Rồi trên phần mềm này nó nhận card hay không và dung lượng bao nhiêu ghi. Đây, card Nvidia đây cả nhà. Đây card Nvidia GTX 1050 nha cả nhà. Đó, con này là dung lượng là 3 GB. Sau khi nhận card đủ, bây giờ em sẽ test cái card này xem như thế nào. Đó, cài phần mềm, test card vô, chọn run. Ok, im cả nhà ơi. FPS lên 31 nè. Đó, bây giờ em sẽ tiến hành cho nó chạy vậy thôi. Và cả nhà nhớ nha, test phần mềm này tối đa tầm khoảng 5 cho tới 10 phút. Cả nhà đừng test lâu quá sẽ tổn hại cái card màn hình. Và chúng ta nhớ chú ý cái nhiệt độ nè. Nó nếu bật lên full max bây giờ không bị treo, không sọc hình, không tắt, vậy là hoàn toàn ok đó cả nhà. Nếu nó bị là nó sẽ bị liền. Muốn cả nhà xem kênh của mình thấy có hữu ích, cả nhà nhớ cho mình xin một like. Còn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn qua hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Rồi mình sẽ gáp lại và cho cái máy này chạy thử coi nên xem như thế nào. Nếu tốt hết thì ngày mai mình sẽ liên hệ với khách và báo giá cho khách thôi. Ok, máy này khách cũng trông lắm cả nhà ơi. Khách này cũng đang xem trên kênh YouTube trong nhân feed của mình và cũng xem video là mình đóng một con chip Vega cho con máy Acer Nitro. Đó, và anh ấy cũng gặp điều tương tự và đã tin tưởng mình đã gửi lên. Rồi chân thành cảm ơn cả nhà đã xem hết video. Video đến đây kết thúc nha cả nhà. Ok, bye bye.